nước là nơi ta hò hè. Đất nước là nơi em đánh rơi chiếc khăn trong nỗi nhớ thầm. Đất là nơi con chim phượng hoàng bay về hòn núi bạc. Nước là nơi con cá ngư ông móng nước biển. Thời gian đằng đằng, không gian mênh mông. Đất nước là nơi dân mình đoàn tụ. Welcome to Vietnam!